Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn bộ phim Chó săn công lý, Blood Down, nói về cuộc chiến ngầm của các tổ chức tài chính ở Hàn Quốc. Mời các bạn xem phim, hãy nhìn hành động những cô gái này, họ vung tiền ra để tiêu khiển. Bỏ ra hàng triệu won chỉ để cá cược, chỉ để xem chém dưa bằng tay và sau đó là màn ném tiền để tiêu khiển. Bỗng có tiếng chuông điện thoại reo lên, là cuộc gọi từ thị trưởng, ông chủ ra hiệu im lặng. Thư ký nghe xong điện thoại và thông báo rằng thị trưởng đã đồng ý cho bọn họ mở sòng bạc. Để cảm ơn, ông chủ đã tặng lãnh đạo 5 con rùa vàng nặng 10 kg. Gã thư ký nhìn vào món quà trị giá hàng trăm tỷ won, lén nuốt nước bọt. Ông chủ nhận ra điều đó đã dỗ dành anh ta rằng sự nghiệp của anh ta sẽ tiếp tục thăng tiến. Trong tương lai sẽ được vào quốc hội nên sẽ cần rất nhiều tiền và hứa sẽ giúp ông ta đạt được những điều đó. Thư ký vội vàng cảm ơn anh ta, nhưng không ngờ rằng mọi hành động này đều bị theo dõi. Để xây dựng sòng bạc, bọn chúng phải giải phóng được các cửa hàng xung quanh càng nhanh càng tốt. Người phụ nữ ở cửa hàng đối diện là đối tượng đầu tiên bọn chúng nhắm đến. Đó là mẹ của Kim Won-u, cậu là nhà một võ sĩ và rất thương mẹ. Sau khi nhận được cuộc gọi cầu cứu từ mẹ, anh ta quay về như một kẻ điên. Khi vừa nhìn thấy mẹ bị nắm tóc, cậu hoàn toàn trở nên điên cuồng lao vào bọn chúng. Tổng cộng 15 tay đấm không thể trụ được 1 phút. Giải quyết xong bọn chúng, Gan-u lao vào trong cửa hàng. Tên trợ lý nhìn thấy Gan-u hung dữ trước mặt mà sợ đơ người ra. Lúc này, Kim Mi-yeong-ju, chủ tịch của Smile Capital đã xuất hiện, dẫn theo tay chân thân cận to béo tên Lão Mạch. Gan-u điên cuồng lao vào tấn công Lão Mạch, nhưng có vẻ sức của cậu không đủ làm si như hắn. Những cú đấm của cậu chỉ đủ gãi ngứa cho Lão Mạch. Cuối cùng bị hắn hạ gục và mẹ cậu bị ép một khoản nợ lãi khổng lồ. Vài hôm sau, Gan-u và bạn của cậu là Ujin đã nhận lời đến làm vệ sĩ cho chủ tịch Choi, một ông trùm tài chính đã giải nghệ. Nhiệm vụ của hai người là bảo vệ cháu gái của chủ tịch Choi là Hyun-ju. Hai người thật sự sốc khi biết mức thù lao mà mình nhận được cho công việc này. Tuy nhiên khi gặp gỡ thì Hyun-ju đã nói thẳng với họ rằng cô không cần họ bảo vệ và yêu cầu hai người hãy biến đi. Ujin tự ái bỏ ra ngoài, còn bất ngờ Gan-u quỳ xuống xin Hyun-ju, cậu không thể không làm công việc này vì cậu cần phải có tiền để trả khoản nợ của mẹ. Hyun-ju nói với cậu nếu cần tiền thì cô sẽ bảo ông cho cậu vay. Gan-u cho biết chủ tịch đã trả trước cho bọn họ 2 năm lương, nhưng số tiền đó vẫn chưa đủ để giải quyết khoản vay nặng lãi mà mẹ bị ép nợ. Mẹ cậu đã rơi vào bẫy của Smile Capital và tiền cậu cũng đã nhận của chủ tịch để giải quyết việc rồi nên công việc này anh không thể không làm. Gan-u cầu xin Hyun-ju. Ngay khi nghe đến Smile Capital, Hyun-ju ngay lập tức tỏ ra quan tâm. Cô ấy cũng đang âm thầm điều tra công ty cho vay lãi suất cao này vì lãnh đạo của Smile Capital và ông nội là kẻ thù không đội trời chung. Mi-eung-ki ngày xưa chỉ là con chó dưới quyền ông nội. Một ngày ông nội bỗng muốn rửa tay gác kiếm, Kim Mi-eung-ki đã có ý đồ. Anh ta đã cùng lão Mark và một người nữa phản bội lại ông chủ. Khi bọn họ đang trộm hết tiền bên trong két thì chủ tịch đột ngột xuất hiện. Bọn chúng lao vào tấn công ông chủ của mình. Lão Mark bị hạ gục. Khi ông Choi đang hỏi về kẻ đứng sau sự việc thì bị Mi-eung-ki tấn công từ phía sau. Mặc dù chủ tịch bị thương nặng nhưng sức mạnh không phải Kim Mi-eung-ki có thể đối phó. Nhìn thấy hắn sắp bị giết, lão MACHDOT nhiên đứng dậy và đã tấn công chủ tịch một cách điên cuồng. Cuối cùng hắn đã ném ông Choi từ tòa nhà cao tầng. Điều mà Kim Mi-yeong-ju không ngờ đến là chủ tịch thật may mắn không chết. Dù đã thoát chết nhưng phần dưới cơ thể bị tàn tật suốt đời và trên mặt Kim Mi-yeong-ju cũng để lại một vết sẹo vĩnh viễn. Đến bây giờ, chủ tịch chỉ muốn vui vẻ ở bên cháu gái sống đến cuối đời, quên đi mọi thù hận. Còn Hyun-ju sau khi biết được sự việc lại nung nấu ý định trả thù cho ông. Mi-eung-ki hàng ngày cứ lập đầy khối tài sản của mình. Hắn có tiền nên có quyền lực và cũng rất thâm độc. Một hôm hắn bị tên phú nhị đại giễu cợt về vết sẹo dài trên má. Kim Mi-yeong-ju chỉ mỉm cười và im lặng. Sau đó anh ta đã sai người bao vây đại gia giàu có. Không chỉ đấm đá một cách dã man, còn muốn lột trần hắn để giữ chứng cớ. Tên thuộc hạ tát cho tên phú nhị đại một phát và nhắc nhở rằng Mi-eung-ki không phải cái tên mà hắn đụng đến. Vì hắn đã tỏ ra kiêu ngạo, làm cho ông chủ của anh ta không vui nên hắn phải trả giá. Vừa nói bọn chúng vừa bắt tên này lột hết đồ ra và hắn biết như vậy cuộc đời hắn cả đời này đừng mơ mộng đứng dậy nữa. Tên cầm đầu trực tiếp yêu cầu tay sai mang ra nước rửa kính, đổ vào mồm vào mặt hắn, ép hắn và cuối cùng Kim Mi-eung-ju đã nhận được ảnh nude của con nhà giàu một cách suôn sẻ. Nhưng hành động của anh đã bị 3 người trẻ tuổi theo dõi từ lâu. Khi mấy người vừa xuống xe đã bị một bọn côn đồ bao vây. Kim Won-u tháo bỏ khẩu trang, đưa ra tư thế đấu một trong một tên, 2 tên rồi lần lượt hàng chục tên lao vào tấn công 3 người. Tinh thần sẵn sàng chiến đấu. Do bọn chúng quá đông nên 3 người bọn họ cũng phản đòn chật vật. Dù cũng bị dính đòn nhưng sức chiến đấu của bọn họ vẫn không suy giảm. 108 tên côn đồ hung dữ đã bị 3 người bọn họ đánh gục và điều này đã tạo ra một mối thù sâu nặng với tập đoàn tài chính. Vào buổi tối, người của tập đoàn Smile Capital đã tìm đến bắt mẹ của Gan-u.
Nhưng từ đằng xa, một người bịt mặt bí ẩn đột ngột xuất hiện tấn công chúng. Tên còn lại sợ hãi nên bỏ lại con tin và chạy trốn. Nhưng rất nhanh người bí ẩn đã tóm được hắn, dùng mũ che miệng anh ta, kéo anh ta vào hẻm. Sau đó, ngồi lên người anh ta, đã cắt đứt 2 dây chằng của anh ta. Rõ ràng sau lưng 3 người trẻ còn có một người bí ẩn giúp sức. Cùng lúc đó Mi Yeong-ju đang thưởng thức màn trình diễn của các vũ công nhưng có thế nào hắn cũng không vui nổi. Bởi vì tối nay, hắn vừa bị cướp mất số tiền lên đến 500 tỷ won. Khi Won-u và 2 người bạn đang lấy đi số tiền vàng của Mi Yeong-ju thì bị người của công ty tài chính phát hiện. Bọn chúng đợi cho đến khi 3 người chia nhau ra thì bắt đầu tấn công. Đầu tiên là Hyun-ju, sau đó cô ấy bị còng lại. 2 người đi tìm xe đẩy cũng đối mặt với trận chiến khó khăn nhất. Khi nhìn thấy lão Mạch, Gan-u không do dự mà cởi áo khoác, cảnh cáo với Ujin hãy cẩn thận vì tên béo này là một kẻ rất nguy hiểm, lần trước đã tẩn anh một trận nhiều người. Nghe vậy Ujin thấy có vẻ hứng thú lao vào ngay. Một trận chiến lớn bắt đầu, 2 người thay phiên nhau tấn công lão béo. Lúc này, đồng đội ở tầng trên nghe thấy tiếng ồn. Hyun-ju cắn vào eo hắn và nhanh chóng đứng dậy và bỏ chạy, tìm cách tẩu thoát. Tên kia đuổi theo và bắt đầu tấn công và không ngờ một tên to xác vậy mà lại bị Hyun-ju, một cô gái nhỏ bé hạ gục. 2 người ở tầng dưới cũng phải chịu sự tấn công điên cuồng của lão Mạch. Hắn ta cầm một cái xẻng sắt hoàn toàn chiếm ưu thế. Nhìn thấy Ujin sắp bị xẻng chạm cổ, Gan-u liền tấn công mạnh từ phía hắn. Cú tạt này đã làm rách tai hắn ta khiến hắn mất đi sức chiến đấu. Cuối cùng hắn cũng bị Gan-u đánh gục. Ujin vội kéo Gan-u ra vì sợ xảy ra án mạng. 3 người họ vẫn quá nhân từ. Khi họ đến tầng trên, Yang Jong đã biến mất. Lúc này, hắn ta đang gọi điện cho ông trùm. Mặt và miệng hắn đã bị rách và hắn muốn đi bệnh viện trước. Tuy nhiên, Myung-ju không hề quan tâm. Ông ta yêu cầu hắn quay lại xử lý giết hết bọn nhóc đó và thu hồi lại toàn bộ số tiền đã bị mất. Dù cho Yang Jong có nói rằng răng của hắn cũng đã sắp rụng ra đến nơi rồi nhưng ông chủ vẫn không cho, và nếu hắn không làm được thì sẽ giết hắn. Có thể thấy Myung-ju thật tàn nhẫn, vì tiền có thể từ bỏ cả anh em ruột của mình. Lúc này, 3 người đã gần hoàn tất việc chuyển tiền. Chỉ còn lại một chiếc hòm sắt quan trọng nhất. Bên trong không chỉ có thanh vàng, đô la Mỹ mà còn có đồng nhân dân tệ. Họ vừa mới chất tiền lên xe, đội quân lớn của Myung-ju đã bao vây nơi này. Hyun-ju đạp ga mạnh và lao ra ngoài, nghĩ về mệnh lệnh cuối cùng của chủ tịch. Yang Jong cố gắng đâm lên mặt dù sợ hãi. Kết quả là bị một chiếc Mustang nhẹ làm hỏng hoàn toàn. Do xe của Gan-u chứa quá nhiều tiền mặt, Yang Jong chỉ có thể cố gắng làm xe chậm lại. Không ngờ một cô gái bé nhỏ như Hyun-ju có thể lạng lách đánh võng để tránh được sự truy đuổi hay như thế. Xe cứ thế liên tục lao vào chiếc xe phía trước và làm cho nó lật nhào. Việc trì hoãn này đã khiến những kẻ truy đuổi phía sau cũng đuổi kịp. 2 người chỉ có thể ôm chặt thanh vàng và chạy trốn. Gan-u phía trước vứt tiền xuống để nhường chỗ. Nhưng việc ôm chặt thanh vàng nặng như vậy chỉ làm chậm lại tốc độ của họ. Nhìn thấy kẻ truy đuổi ngày càng gần, 2 người không thể không vứt túi vàng lại và bỏ chạy, thoát chết trong gang tấc. Khác hoàn toàn với Kim Myung-ju, chủ tịch Choi hoàn toàn không quan tâm đến số vàng đã mất, chỉ quan tâm đến cháu gái có bị thương không. Ông lo lắng hỏi han cháu gái và vui mừng khi cô không bị sao cả. Dù cho cháu gái đã đi, chủ tịch Choi vẫn căng thẳng nhìn chằm chằm vào Hyun-ju. Đây chính là sự khác biệt giữa chủ tịch và Myung-ju. Nhưng bạn đã nghe qua một câu nói chưa? Người tốt không nhất thiết nhận được báo ân. Myung-ju mặc áo chống đạn, mang theo một con dao găm, rồi buộc một con dao găm vào chân. Ngay cả trên giày cũng ẩn chứa vũ khí bí mật. Mi Yeong-ju bắt đầu đi tìm người của chủ tịch Choi để trả thù. 2 tay chân thân cận cũ của chủ tịch Choi bị tấn công chuộc là Do Yang và Echun. Mặc dù Do Yang rất dũng mãnh, nhưng 2 đấm cuối cùng cũng khó mà đấu lại 4 tay. Nhìn vợ đang mang thai trong nhà, Do Yang đành phải tiết lộ vị trí của Echun. Khi Echun trở về nhà, Mi Yeong-ju đã đợi từ lâu. Anh ta hỏi hắn vì sao lại tìm thấy nơi này thì hắn đã nói cho anh ấy biết rằng người anh em của anh đã tiết lộ. Echun hiểu ngay rằng hắn đã đụng vào vợ của Do Yang và Mi Yeong-ju cũng không phủ nhận điều đó. Echun lấy con dao ăn bên cạnh và lao vào. Nhưng chỉ mới vừa bắt đầu, liền bị ông Kim tấn công bằng vũ khí bí mật. Nhưng bộ áo chống đạn đã giúp hắn thoát khỏi mọi cuộc tấn công từ Echun. Echun bị thương nặng và ngay lập tức bị Mi Yeong-ju giết chết. Sau đó, hắn và người của hắn theo dấu vết tìm thấy biệt thự của chủ tịch Choi. Bị tấn công bất ngờ, Ujin đã ở lại để bảo vệ chủ tịch và cản chân bọn chúng. Đối mặt với hơn 100 người vây hãm, cuối cùng Ujin vẫn bị đâm một nhát vào bụng. Chủ tịch lúc này rút ra khẩu súng tự vệ, nhưng cuối cùng khẩu súng chỉ còn 6 viên đạn. Lão Mạch sử dụng tay sai như một cái khiên và tấn công ngay lập tức. Chủ tịch Choi bị hắn giáng đòn một cách tàn nhẫn. Nhìn vào ông Choi cận kề bên cái chết, Mi Yeong-ju đã kết thúc sự sống của ông. Hắn lấy đi toàn bộ tài sản của chủ tịch. Khi
Khi Yeon, Ju và Gan U quay trở năm biệt thự đã bốc cháy dữ dội. Gan U đã cứu được Ujin bị thương nặng, còn chủ tịch Choi đã không còn sống. Gan U đã dùng máu của mình cứu sống Ujin khi anh ta ra ngoài. Nhưng Yeon đã biến mất, hai anh em đến một hòn đảo để bắt đầu huấn luyện quyết liệt. Gan U nhanh chóng phục hồi đến trạng thái đỉnh cao, sức mạnh của họ tăng vọt. Cả hai chưa bao giờ từ bỏ ý định trả thù, bởi vì chủ tịch Choi biết trước sẽ có ngày này nên đã sẵn sàng cho kịch bản tồi tệ nhất. Ông để lại một phần tiền tiết kiệm cho cháu gái, số còn lại gửi vào quỹ từ thiện. Hyun Ju chọn cuộc sống ở nước ngoài, nhưng hai người bọn họ không thể buông bỏ mối thù này. Họ tìm thấy tên phú nhị đại từng bị Mi Yeong Ju đe dọa, từ đó họ biết được tung tích của lão Kim. Sau đó họ liên kết với một số công ty cho vay lãi cao bị hắn chèn ép. Mặc dù ở đây có gần 100 tên, nhưng sau vài tháng huấn luyện, hai người đã thay đổi rất nhiều so với trước. Cộng thêm sự hỗ trợ của người bí ẩn, một lúc sau, những tên côn đồ nằm la liệt trên sàn kêu la thảm thiết. Ngay cả lão Mạch cũng chỉ đánh một cú đấm đã bị gục. Hai người ngưng truy tìm tung tích tên Mi Yeong Ju. Gan U nhìn vào nắp cống dưới chân và sử dụng nó như một cái khiên. Nhìn thấy đám tay chân của mình liên tiếp ngã xuống, Mi Yeong Ju muốn dùng con tin để ép hai người đầu hàng. Lúc này, người bí ẩn đã phóng một mũi tên trúng cánh tay phải của hắn. Hai anh em nắm bắt cơ hội và bắt đầu phản công. Mi Yeong Ju chỉ có thể rút lui tạm thời. Cuối cùng cảnh sát đã đến và tóm gọn những tên lâu la. Sau đó mọi hành vi phạm pháp của tập đoàn tài chính Smile Capital dần bị cảnh sát điều tra ra. Nhìn thấy tình hình đã không còn thuận lợi, hắn đã muốn rời khỏi Hàn Quốc. Mọi thứ đều được hai anh em biết. Hai người đến tàu chuyên chở lậu, không ngờ vừa lên tàu đã bị tấn công bất ngờ bởi Mi Yeong Ju. Do bị bắn thương ở cánh tay, hắn rõ ràng không phải đối thủ của Gan U. Nhìn thấy thế không ổn, hắn đột nhiên bỏ chạy, sau đó mang theo vũ khí ẩn trên chân. Khi cảm thấy mình khá hơn, hắn tiếp tục khiêu chiến Gan U. Cuộc chiến lại tiếp tục. Sau một hồi chiến đấu, cuối cùng Gan U cũng đã hạ gục được Mi Yeong Ju. Phía bên kia, Ujin cũng đầy vết thương bước ra. Cuối cùng hai người họ cũng tìm thấy số vàng mà Mi Yeong Ju đã giấu. Họ đã dùng số vàng này quyên góp để xây dựng một số bệnh viện. Bộ phim Blood Downs kết thúc mang đến một thông điệp về tình bạn, lòng trung thành và cái thiện luôn thắng cái ác. Cảm ơn các bạn đã xem phim.